Bạn nghĩ Darwin và đầu tư có mối liên hệ nào không? Một người nghiên cứu về nguồn gốc các loài, một người quan tâm đến việc gia tăng tài sản. Nghe có vẻ hoàn toàn không liên quan gì đến nhau. Nhưng nếu luật lệ quyết định một loài có thể tồn tại trong tự nhiên tàn khốc hay không, lại giống với quy luật quyết định một công ty có thể nổi bật trong cạnh tranh thị trường khốc liệt hay không, tuân theo cùng một bộ mã nguồn cơ bản. Bạn có cảm thấy chút chấn động nào không? Hôm nay, chúng ta sẽ đọc chuyên sâu về một cuốn sách kỳ lạ đủ sức làm thay đổi thế giới quan đầu tư của bạn. Những kiến thức đầu tôi học được từ Diary Learn Investing from Darwin. Cuốn sách này rất nổi tiếng gần đây, với số điểm cao 88 trên đầu ban, là một tác phẩm liên ngành được săn đón đúng nghĩa. Tác giả cuốn sách, Prasad, không chỉ là một nhà đầu tư kỳ cựu với hàng chục năm kinh nghiệm trong giới đầu tư, mà ông còn giống một nhà tư tưởng hơn, một bậc thầy liên ngành dùng góc nhìn điềm tĩnh của nhà sinh vật học để xem xét thị trường vốn. Tiếp theo, chúng ta sẽ không chỉ giới thiệu về cuốn sách này, mà chúng ta sẽ cùng nhau liên kết các khái niệm cốt lõi của thuyết tiến hóa Darwin, ví dụ như chọn lọc tự nhiên, tính thích nghi, cạnh tranh sinh tồn, sự tuyệt chủng của loài, với các hiện tượng trong thế giới đầu tư như sàng lọc thị trường, sự tiến hóa của mô hình kinh doanh, hào kinh tế và sự phá sản của doanh nghiệp, thông qua một sự liên kết sâu sắc chưa từng có. Video này không cấp cho bạn mã và công thức, mà là để cài đặt một hệ điều hành toàn mới cho bạn, giúp bạn hiểu bản chất kinh doanh và ý nghĩa thực sự của đầu tư bằng góc nhìn sinh thái và tiến hóa. Bạn nghĩ đầu tư hay là giao dịch chứng khoán? Rốt cuộc thì nó giống với một loại nghề thủ công nào hơn? Nhiều người có thể nghĩ nó là một công việc kỹ thuật, như một thiết bị chính xác. Họ luôn muốn tìm một công thức vạn năng, hoặc một chỉ báo độc quyền. Ngày ngày mê mẩn vẽ các đường nét, nghiên cứu KDJ, MACD. Cứ như thể các nhà khoa học đang tính toán quỹ đạo phóng tên lửa vậy. Luôn nghĩ rằng chỉ cần nhập vào vài điều kiện là có thể tính ra được ngày mai tăng hay giảm. Ý tưởng này đặc biệt có sức hấp dẫn, vì nó mang lại cho người ta cảm giác an toàn, mọi thứ đều nằm trong tầm kiểm soát. Nhưng thực tế là gì? Thực tế là hầu hết những người cố gắng dự đoán thị trường đều bị thị trường dạy cho một bài học tàn nhẫn. Tại sao lại như vậy? Có phải là do công thức chưa đủ phức tạp, chỉ báo chưa đủ tiên tiến? Cuốn sách này cho chúng ta biết, có lẽ ngay từ đầu mọi người đã cầm ngược bản đồ. Thị trường chứng khoán căn bản không phải là một bài toán. Thực ra nó giống một khu rừng nguyên sinh khổng lồ hơn. Bạn nhắm mắt lại, tưởng tượng xem, trong khu rừng này có những loài vật to lớn, khủng long chậm chạp, ví dụ như những gã khổng lồ truyền thống với cơ nghiệp lớn. Cũng có những con khỉ nhỏ, cực kỳ linh hoạt, tức là những công ty khởi nghiệp đầy sức sống. Ở đây có đủ ánh nắng mặt trời, mưa và sương, chính là vốn và chính sách của thị trường. Cũng có sự cạnh tranh tàn khốc, cá lớn nuốt cá bé và các vụ sáp nhập giữa các đối thủ. Đôi khi còn có một sự thay đổi khí hậu đột ngột, ví dụ như sự ra đời của một công nghệ mới, trực tiếp khiến những con khủng long từng là bá chủ không thể tìm thấy thức ăn, phải đối mặt với sự tuyệt chủng. Quan trọng nhất là, khu rừng này chứa đầy hàng ngàn, hàng vạn sinh vật giống như bạn và tôi, biết kích động, biết tham lam, biết sợ hãi. Một nơi phức tạp như thế này, đầy dẫy sự sống và cảm xúc. Làm sao bạn có thể dùng một công thức toán học lạnh lùng để dự đoán điều gì sẽ xảy ra trong giây tiếp theo? Vì vậy, lời nhắc đầu tiên và cơ bản nhất mà cuốn sách này mang lại là đừng coi đầu tư là vật lý học nữa, hãy coi nó là sinh học. Sự thay đổi nhỏ này sẽ thay đổi hoàn toàn hành vi và tâm lý đầu tư của bạn. Điều này có nghĩa là bạn không nên đóng vai một thầy bói ngày ngày đoán thị trường và cá cược. Vai trò này quá mệt mỏi và cũng không đáng tin cậy. Ai cũng không thể nắm bắt được tính khí của thị trường. Vậy một vai trò thông minh hơn và bình tĩnh hơn là gì? Là trở thành một người làm vườn kiên nhẫn, hay là một nhà quan sát tinh tường? Một người làm vườn giỏi, họ sẽ không ngày ngày cầu nguyện rằng ngày mai trời nhất định phải có nắng. Họ sẽ dành tâm trí vào những việc họ có thể kiểm soát. Họ sẽ nghiên cứu kỹ lưỡng đất đai của khu vườn này, tức là các yếu tố cơ bản của ngành. Hiểu rõ khí hậu ở đây, tức là xu hướng vĩ mô của ngành. Sau đó, họ sẽ cẩn thận chọn ra vài hạt giống mà họ cho là tốt nhất, phù hợp nhất với mảnh đất này, tức là những công ty tốt, và gieo chúng xuống. Sau khi gieo xuống, họ sẽ làm gì? Là mỗi ngày đào hạt giống lên để xem nó đã lớn đến đâu rồi sao? Tất nhiên là không. Họ sẽ tưới nước bón phân, và điều họ làm nhiều nhất chính là kiên nhẫn chờ đợi. Họ tin rằng chỉ cần đất không có vấn đề, hạt giống không có vấn đề, thời gian tự nhiên sẽ thúc đẩy sự hình thành của những cây đại thụ. Đây chính là một thế giới quan đầu tư hoàn toàn mới. Nó giúp bạn chuyển sự chú ý ra khỏi nỗi lo lắng khi theo dõi biến động giá cả, và hướng tới việc quan sát lâu dài và thấu hiểu sâu sắc hệ sinh thái kinh doanh. Cái bạn tìm kiếm không còn là niềm vui ảo ảnh của việc dự đoán, mà là sự minh triết thực sự của việc hiểu rõ. Vì vậy, nội dung tiếp theo sẽ giúp bạn hoàn thành sự thay đổi vai trò này, vứt bỏ quả cầu pha lê cố gắng tiên đoán tương lai, và cầm lên chiếc kính thiên văn có thể quan sát thực tế. Vậy, một người làm vườn xuất sắc, trước hết họ cần phải hiểu điều gì? Đó là quy luật của mảnh đất này, là khí hậu và thổ nhưỡng nơi đây thực sự sẽ ưu ái loại cây nào.
Đây chính là chọn lọc tự nhiên, và cũng là trọng tâm chúng ta sẽ thảo luận ở phần tiếp theo. Ở phần trước, chúng ta đã nói về việc coi thị trường chứng khoán như một khu rừng nguyên sinh và coi bản thân là một nhà quan sát kiên nhẫn. Rồi, vậy câu hỏi đặt ra là ai là trùm trong khu rừng này? Ai thực sự có quyền quyết định? Ai quyết định công ty nào sẽ sống sót và công ty nào phải biến mất? Đây cũng chính là kiến thức đầu tư tôi đã học được từ Darwin. Quy tắc cốt lõi đầu tiên mà cuốn sách này tiết lộ là chọn lọc tự nhiên. Nhiều người, khi nghe đến chọn lọc tự nhiên, trong đầu họ hiện ra 4 chữ: cá lớn nuốt cá bé, và nghĩ rằng cạnh tranh kinh doanh chẳng phải là cá lớn nuốt cá bé, kẻ mạnh thắng tất sao. Ý nghĩ này không hẳn là sai hoàn toàn, nhưng ít nhất nó chỉ nhìn thấy lớp vỏ thô sơ, bề mặt nhất của câu chuyện. Tác giả trong sách đã liên tục nhấn mạnh một sự khác biệt quan trọng: sự tiến hóa không thường cho kẻ mạnh nhất, mà là kẻ thích nghi nhất. Dùng một phép sánh dễ hiểu hơn, đó là sự vừa vặn nhất. Nguyên tắc này giống như khi bạn mua quần áo vậy. Quần áo dù có đắt tiền đến mấy, nhưng nếu không vừa vặn, mặc cũng khó chịu. Đi vài bước có khi còn bị vấp ngã. Bạn có thể tưởng tượng xem, gấu Bắc Cực có mạnh không? Đầy cơ bắp, một cú vung chân, sức mạnh kinh hồn. Nhưng ở Bắc Cực, nó mới là vua. Nếu bạn ném nó vào sa mạc Sahara, chưa nói đến việc làm vua, có lẽ nó còn không sống nổi một ngày. Lớp mỡ và lông dày cui đó lại trở thành gánh nặng trong sa mạc. Ngược lại, lạc đà, bạn thấy nó gầy trơ xương, đánh nhau với gấu Bắc Cực chắc chắn không có cửa thắng. Nhưng ở sa mạc, nó lại là loài thích nghi nhất, là bậc thầy sinh tồn thực sự. Vì vậy, không có sự mạnh mẽ tuyệt đối, chỉ có sự thích nghi tương đối. Áp dụng nguyên tắc này vào thế giới kinh doanh thì hoàn toàn giống nhau. Nokia từng là bá chủ điện thoại di động. Trong thời đại điện thoại cục gạch, nó chính là thương hiệu gấu Bắc Cực của ngành điện thoại. Chất lượng, doanh số, mọi thứ đều hàng đầu, mạnh khủng khiếp. Nhưng sau đó, khí hậu của toàn bộ môi trường kinh doanh đã thay đổi. Thời đại điện thoại thông minh đến, nhu cầu của mọi người từ bền bỉ, đập hạt óc chó được, chuyển sang thú vị và nhiều ứng dụng, nhiều. Trong khí hậu mới này, những lợi thế mạnh mẽ trong quá khứ của Nokia, ví dụ như hệ điều hành Symbian khép kín của riêng nó, lại trở thành gánh nặng lớn nhất cản trở nó xoay chuyển. Còn Poa và Ran, những loài mới sinh ra để phù hợp với khí hậu mới, dù ban đầu có vẻ không bền bỉ lắm, nhưng chúng thích nghi hơn. Thế là chúng nhanh chóng chiếm lĩnh toàn bộ hệ sinh thái. Bạn thấy không? Bàn tay vô hình của thị trường chính là thông qua cách này mà nó thực hiện chọn lọc tự nhiên của mình. Đúng như cuốn sách đã nói, nó không bao giờ hỏi một công ty hôm qua giỏi giang đến đâu hay vốn hóa cao thế nào. Nó chỉ dùng một bộ tiêu chuẩn lạnh lùng để sàng lọc. Bạn còn thích nghi không? Bạn còn phù hợp với môi trường hiện tại không? Vậy môi trường và khí hậu trong thế giới kinh doanh là gì? Cuốn sách này đã tổng kết chúng thành 4 áp lực chọn lọc cốt lõi nhất. Áp lực thứ nhất, cũng là áp lực chết người nhất, đến từ khách hàng. Mọi công ty đều cần phải ăn, và ví tiền của khách hàng là thức ăn duy nhất trong khu rừng. Khi khẩu vị của khách hàng thay đổi, thì cũng giống như lương thực chính trong rừng đã thay đổi. Bạn ban đầu ăn chuối, bây giờ khắp nơi chỉ mọc toàn táo. Nếu bạn không học cách ăn táo, thì bạn chỉ có thể chết đói. Trước đây, mọi người thích đi mua sắm ở trung tâm thương mại, bây giờ lại quen với việc đặt hàng trực tuyến. Trước đây mọi người thích xem TV, bây giờ thì lướt video ngắn. Bạn thấy đấy, thức ăn thay đổi thì bao nhiêu, các công ty từng no đủ, giờ đây đều đói lả và sắp chết. Áp lực mãnh liệt nhất thứ hai, đến từ công nghệ, một công nghệ đột phá. Giống như một tiểu hành tinh đột ngột va vào, khiến khí hậu cả trái đất thay đổi. Internet chính là một tiểu hành tinh như vậy. Sau cú va chạm đó, những thứ như báo chí, tạp chí, cửa hàng thực tế, những khủng long thương mại sống trong khí hậu cũ này đã gặp phải những ngày tháng vô cùng khó khăn. Và giờ đây, tiểu hành tinh mới mang tên ai lại đang trên đường đến. Nó sẽ mang lại một kiểu khí hậu mới như thế nào? Sẽ khiến những loài nào tuyệt chủng? Và loài mới nào sẽ ra đời? Đây là vấn đề mà mọi nhà đầu tư đều phải suy nghĩ. Áp lực thứ ba, phổ biến nhất, đến từ cạnh tranh. Luôn có hổ và báo rình rập xung quanh bạn, tức là các đối thủ cùng ngành của bạn. Họ sẽ bắt chước, giành địa bàn với bạn, giành thức ăn. Nhưng rừng xanh không chỉ có chiến đấu và giết chóc, mà còn có hợp tác cộng sinh, nhà cung cấp của bạn, khách hàng của bạn. Thậm chí đôi khi đối thủ cũng có thể là đối tác của bạn. Việc có thể duy trì tốt quan hệ láng giềng hay không cũng là một năng lực sinh tồn quan trọng. Áp lực thứ tư, khó kháng cự nhất, đến từ chính sách. Điều này giống như sông núi trong rừng đột nhiên thay đổi, hoặc núi lửa đột nhiên phun trào, hoặc một chính sách mới của quốc gia. Ví dụ yêu cầu bảo vệ môi trường nâng cao, hoặc một ngành nào đó bị quản lý chặt chẽ hơn. Điều này đối với các công ty phụ thuộc vào môi trường cũ chính là tai họa diệt vong. Nhưng đối với một số công ty khác, có thể đó lại là cơn mưa cam lồ. Khách hàng, công nghệ, cạnh tranh, chính sách. 4 sức mạnh này luôn sàng lọc từng loài trên thị trường. Vì vậy, bạn thấy đấy, với vai trò là một người làm vườn hay nhà quan sát, nhiệm vụ của bạn không phải là đứng đó cầu nguyện, mong ông trời đừng thổi gió,
đừng đổ mưa. Nhiệm vụ của bạn là quan sát và hiểu rõ phong thổ nơi đây. Khi bạn để mắt đến một công ty, muốn coi nó như một hạt giống, trước khi gieo xuống, hãy dành thời gian nghiên cứu mảnh đất mà nó đang ở. Tự hỏi bản thân, khí hậu và xu hướng công nghệ ở đây có lợi cho nó không? Thức ăn, nhu cầu khách hàng ở đây có đầy đủ không? Đối thủ cạnh tranh, thiên địch ở đây có đáng sợ không? Bản thân môi trường chính sách của mảnh đất này có khả năng xảy ra động đất không? Điều bạn cần làm không phải là đoán cây nào có thể chống chọi được hạn hán, mà là tìm ra loại cây bẩm sinh đã thích hợp với khí hậu khô hạn, rồi trồng nó. Đây chính là thuận theo tự nhiên. Điều này đáng tin cậy hơn bất kỳ việc bắt đáy hay thoát đỉnh nào. Tất nhiên, để trở thành một người làm vườn thông minh, bước đầu tiên là hiểu thời tiết và chọn đúng mảnh đất. Nhưng điều này chưa đủ. Bước tiếp theo cần nghiên cứu sâu hơn về bản thân hạt giống. Một hạt giống tốt, bẩm sinh đã mang trong mình gen mạnh mẽ có thể chống chịu gió mưa và phòng tránh sâu bệnh. Trong thế giới kinh doanh, loại gen mạnh mẽ này chính là cái mà người ta thường gọi là hào kinh tế. Vậy, một công ty vĩ đại rốt cuộc sở hữu những mật mã di truyền hàng đầu nào? Đây chính là nội dung cốt lõi sẽ được thảo luận ở phần tiếp theo. Xin phép ngắt lời một chút. Bắt đầu từ hôm nay, mọi người nhấp vào tải xuống video. Ở góc dưới bên trái có ứng dụng âm nhạc Kishi Soda Music để nghe miễn phí tất cả nội dung đọc sách chuyên sâu của tôi. Không chỉ có thể tùy ý điều chỉnh tốc độ phát, mà còn có thể tự do tạo danh sách phát. Điện thoại khóa màn hình cũng không sợ, giúp mọi người có được sự đồng hành ấm áp nhất khi đi làm, tập thể dục hay trước khi ngủ. Ở phần trước, chúng ta đã nói về người làm vườn thông minh không chỉ cần hiểu thời tiết, mà còn phải biết chọn hạt giống. Vậy thì, một hạt giống kinh doanh tốt, tức là một công ty vĩ đại, gen mạnh mẽ của nó, tức là hào kinh tế, rốt cuộc trông như thế nào? Có lẽ mọi người đã nghe từ hào kinh tế đến mức chai tai rồi. Nhưng một trong những điểm tuyệt vời nhất của cuốn sách này là dùng góc nhìn sinh học để diễn giải khái niệm này một cách sống động. Nó cho chúng ta biết hào kinh tế của một công ty, về bản chất, chính là trang bị sinh tồn độc nhất mà nó tiến hóa được trong cuộc cạnh tranh khốc liệt. Hãy cùng xem loại hào kinh tế đầu tiên, cũng là loại hấp dẫn nhất. Tài sản vô hình, ví dụ như thương hiệu mạnh mẽ. Nó giống cái gì? Nó giống như cái đuôi lộng lẫy, không thật của con công đực. Từ góc độ sinh tồn thuần túy, đuôi công vừa to vừa nặng, tốn năng lượng lại dễ bị thiên địch phát hiện. Đúng là một gánh nặng. Nhưng tại sao trong quá trình tiến hóa, con công đực có đuôi càng lộng lẫy, lại càng có thể để lại nhiều con cháu hơn? Bởi vì bộ đuôi này bản thân nó là một tín hiệu không thể làm giả. Nó giống như đang lớn tiếng thông báo với những con công cái rằng: hãy nhìn xem, tôi mang theo một thứ xa xỉ và nặng nề như vậy mà vẫn sống tốt. Điều đó chứng tỏ gen của tôi đủ mạnh, cơ thể đủ khỏe mạnh. Tín hiệu này giúp nó đạt được lợi thế sinh sản vượt trội. Các thương hiệu hàng đầu trong thế giới kinh doanh chính là bộ đuôi của con công này. Khi bạn bước vào siêu thị, đối diện với một dãy nước ngọt có ga, tại sao bạn lại vô thức chọn Coca-Cola hay Pepsi? Đối diện với một chai rượu trắng hương nước tương, tại sao bạn lại cảm thấy mô tai đại diện cho chất lượng? Không phải lúc nào bạn cũng trải qua tính toán và phân tích lý trí, mà là vì những thương hiệu này đã vượt qua thử thách của hàng trăm năm lịch sử, đã đầu tư hàng trăm triệu chi phí tiếp thị, xây dựng nên một tín hiệu mạnh mẽ rằng chọn tôi là an toàn nhất, danh giá nhất. Tín hiệu này giúp người tiêu dùng giảm đáng kể chi phí lựa chọn, hoàn thành mọi việc mặc cả và trả giá một cách tự nguyện. Đó chính là sức mạnh của thương hiệu, một lợi thế sinh sản khó bắt chước và đánh thẳng vào lòng người. Thứ hai, hào kinh doanh. Sức mạnh của nó không đến từ cá thể, mà đến từ tập thể. Đó chính là hiệu ứng mạng lưới. Ví dụ tốt nhất để hiểu nó là tổ kiến hoặc tổ ong. Sức mạnh của một con kiến là không đáng kể, nhưng hàng ngàn con kiến được kết nối với nhau bằng pheromone có thể xây dựng nên một vương quốc ngầm phức tạp, hoàn thành những công trình vĩ đại mà bất kỳ cá thể nào cũng không thể tưởng tượng được. Giá trị của mạng lưới này hơn nhiều so với tổng giá trị của tất cả các cá thể. Quan trọng hơn, đối với bất kỳ con kiến nào, cái giá phải trả khi rời khỏi mạng lưới này là chí mạng. Ví dụ, WeChat là một tổ kiến thương mại mạnh mẽ nhất trong thời đại chúng ta. Bản thân phần mềm WeChat không nhất thiết phải phức tạp hơn các công cụ trò chuyện khác. Nhưng điều đáng sợ của nó là tất cả bạn bè, người thân của bạn đều đang ở trong tổ kiến này. Cứ mỗi khi bạn thêm một người bạn, giá trị của mạng lưới này đối với bạn lại tăng thêm một chút. Ngược lại, nếu bạn muốn rời khỏi mạng lưới này, đồng nghĩa với việc mất liên lạc với toàn bộ vòng tròn xã hội. Cái giá này ai có thể chịu đựng được? Đó chính là bản chất của hiệu ứng mạng lưới. Mỗi người dùng mới gia nhập đều đang thêm giá trị cho tất cả người dùng cũ, khiến cho toàn bộ hệ sinh thái ngày càng khó rời bỏ. Và hào kinh doanh cũng theo đó mà càng lúc càng rộng. Hào kinh doanh thứ ba là lợi thế cạnh tranh được tạo ra từ nghệ thuật tối đa hóa hiệu suất. Nó giống như cơ thể cá mập hoàn toàn tuân thủ các quy tắc thủy động lực học. Cá mập có thể thống trị đại dương trong hàng trăm triệu năm, không phải nhờ vào trí thông minh, mà là ở mọi cấu tạo của cơ thể nó. Nó được thiết kế để đẩy mình trong nước với năng lượng thấp nhất, làn da,
Hình dáng cơ thể của nó khiến nó trở thành một cỗ máy chuyển đổi năng lượng cực kỳ hiệu quả. Trong thế giới kinh doanh, các công ty có lợi thế chi phí chính là vị vua của hiệu suất như vậy. Họ thông qua quy mô khổng lồ, ví dụ như Walmart, hoặc quản lý chuỗi cung ứng tối ưu, ví dụ như Dell thời kỳ đầu, hay công nghệ sản xuất độc đáo, đã làm được việc sản xuất sản phẩm hoặc dịch vụ chất lượng tương đương với chi phí thấp hơn tất cả đối thủ cạnh tranh. Điều này có ý nghĩa gì? Nó có nghĩa là khi thị trường phồn vinh, họ có thể kiếm được nhiều lợi nhuận hơn người khác. Và trong thời kỳ suy thoái kinh tế, khan hiếm thức ăn, họ có thể là loài duy nhất sống sót nhờ ăn vỏ cây. Thứ tư, hào kinh doanh rất kín đáo, nhưng vô cùng mạnh mẽ. Nó được gọi là chi phí chuyển đổi. Để hiểu được, bạn có thể hình dung về con cua ẩn sĩ ở bờ biển. Cua ẩn sĩ tự nó không có vỏ cứng. Nó phải tìm một cái vỏ ốc rỗng có kích thước phù hợp để chui vào, mới có thể tự bảo vệ bản thân. Cái vỏ ốc này chính là nhà của nó, cũng là nhà cung cấp dịch vụ của nó. Khi cua ẩn sĩ lớn dần, cái vỏ ốc cũ trở nên chật chội. Nó đối mặt với một lựa chọn khó khăn, là tiếp tục chịu đựng hay mạo hiểm mạng sống, bò ra ngoài với thân hình mềm mại để tìm kiếm một ngôi nhà mới, an toàn và phù hợp như vậy. Quá trình tìm kiếm và thay đổi này chứa đầy rủi ro và sự không chắc chắn rất lớn. Đó chính là chi phí chuyển đổi của nó. Trong kinh doanh, mối quan hệ ràng buộc này là để khách hàng của bạn lười biếng, không muốn rời bỏ bạn. Ví dụ, phần mềm kế toán mà công ty bạn đã sử dụng hơn 10 năm, lưu trữ mọi dữ liệu lịch sử. Tất cả mọi người đều đã quen với thao tác của nó. Bây giờ yêu cầu bạn thay đổi sang một phần mềm mới. Mặc dù phần mềm mới có thể dễ sử dụng và rẻ hơn, nhưng chỉ riêng việc di chuyển dữ liệu và quá trình đào tạo lại nhân viên đã đủ khiến người ta chùn bước. Sự lười biếng vì ngại phiền phức này chính là hào kinh doanh sâu nhất của công ty phần mềm đó. Việc mỗi người chúng ta thực hiện các giao dịch ngân hàng cũng vậy, ngay cả khi không hài lòng với dịch vụ. Nhưng cứ nghĩ đến việc phải đổi thẻ ngân hàng đã liên kết với vô số dịch vụ, nhiều người đã bỏ cuộc. Sau khi nói xong về 4 loại hào bảo vệ này, bạn có thể nghĩ rằng chỉ cần đứng về phía một loại hình công ty là có thể kê cao gối mà ngủ. Nhưng tác giả đã đưa ra một trí tuệ sâu sắc hơn trong cuốn sách. Bất kỳ hào bảo vệ tĩnh nào cũng có ngày bị xuyên thủng. Khí hậu sẽ thay đổi, dòng sông sẽ được cải tạo, trang bị dù mạnh đến đâu cũng có thể trở nên vô giá trị trong môi trường mới. Vì vậy, quan trọng hơn việc sở hữu hào bảo vệ chính là khả năng liên tục khai thác và củng cố hào bảo vệ. Đây chính là bản năng khiến doanh nghiệp liên tục biến đổi và tiến hóa. Một công ty thực sự vĩ đại chắc chắn đã khắc sâu trong gen văn hóa của mình. Bản năng đón nhận sự thay đổi. Nó sẽ không ngừng đổi mới và thử nghiệm, đảm bảo rằng trang bị của mình không bao giờ lỗi thời. Vì vậy, cuốn sách này dạy cho chúng ta cách sử dụng con mắt của một nhà tự nhiên học để nhận biết một công ty có sở hữu trang bị sinh tồn độc đáo của riêng mình hay không, cũng như liệu nó có động lực nội tại để liên tục nâng cấp những trang bị này hay không. Nhưng vấn đề lại nảy sinh, liệu có phải tất cả các công ty đều phải chiến đấu sống còn trên cùng một chiến trường không? Có cách sống nào thông minh hơn không? Kiểu như đánh không lại thì ta trốn đi có được không? Đây chính là trí tuệ cao cấp hơn trong quá trình tiến hóa, tìm kiếm ổ sinh thái, cũng chính là chiến lược sinh tồn mà phần tiếp theo sẽ khám phá. Trong phần trước, chúng ta đã đi sâu vào việc một công ty, giống như một sinh vật, đã tiến hóa ra hào bảo vệ một đặc điểm thích nghi độc đáo để đối phó với sự cạnh tranh sinh tồn khốc liệt như thế nào. Cho dù là sự quyến rũ của thương hiệu, độ bám dính của mạng lưới, hay lợi thế chi phí, tất cả đều nhằm mục đích tăng cường khả năng chiến đấu của mình trong các cuộc đối đầu trực tiếp với đối thủ. Nhưng một nhà tự nhiên học tài ba hơn sẽ nói với bạn rằng, chiến lược sinh tồn thông minh nhất trong tự nhiên thường không phải là giành chiến thắng bằng cách đối đầu trực diện, mà là tránh chiến đấu ngay từ đầu. Ông ấy phát hiện ra một quy tắc rừng rậm sâu sắc hơn đang ẩn giấu. Hãy để suy nghĩ của chúng ta đi đến một nơi có sự cạnh tranh khốc liệt nhất trước đã. Hãy tưởng tượng trên thảo nguyên châu Phi, 2 con sư tử đực vì một lãnh thổ, một con linh dương mà chiến đấu đến chết. Kết quả cuối cùng thường là cả hai bên đều bị thương nặng. Xung đột trực diện sống còn này tuy phổ biến trong tự nhiên, nhưng cái giá phải trả là cực kỳ đắt đỏ. Và sự tiến hóa thông minh thường chọn một con đường khác. Darwin đã quan sát thấy con đường này từ lâu trên quần đảo Galapagos. Ông phát hiện nhiều loài chim sẻ đất ở đó, mặc dù có chung tổ tiên, nhưng vì sinh tồn, chúng đã tiến hóa ra hình thái, kích thước và chức năng hoàn toàn khác nhau. Có con mỏ trở nên vừa thô vừa ngắn, chuyên dùng để đập vỡ vỏ hạt cứng. Có con mỏ lại trở nên vừa mảnh vừa dài, có thể vươn vào miệng hoa xương rồng như một chiếc que thăm dò để mổ côn trùng. Lại có con mỏ tiến hóa không quá lớn cũng không quá nhỏ, chuyên ăn một loại hạt cụ thể nào đó. Tại sao chúng lại tiến hóa như vậy? Vì chúng đã vô tình phát hiện ra một sự thật. Thay vì tất cả các con chim chen chúc nhau, tranh giành cùng một loại thức ăn, chảy máu đầu, thì tốt hơn hết là mỗi con tự phân hóa để ăn những thứ mà những con khác không ăn hoặc không thể ăn. Mỗi con chim sẻ đất đều tìm được một vị trí độc đáo thích hợp nhất cho sự sinh tồn của mình. Vị trí này có một khái niệm cực kỳ quan trọng trong sinh học, được gọi là ổ sinh thái Eclosure Niche.
Ổ sinh thái đề cập đến vai trò mà một loài đóng trong toàn bộ hệ sinh thái và không gian tài nguyên độc đáo mà nó chiếm giữ. Sự vĩ đại của tiến hóa nằm ở chỗ nó sẽ lấp đầy mọi ổ sinh thái có thể thông qua quá trình hình thành loài không ngừng. Nhờ đó tối đa hóa hiệu quả sử dụng tài nguyên của toàn bộ hệ thống. Xu hướng chủ đạo của nó không phải là đối đầu đồng nhất, mà là hướng tới sự cùng tồn tại khác biệt. Bây giờ, hãy mang sự hiểu biết sâu sắc này vào thế giới kinh doanh nơi chúng ta đang sống. Bạn sẽ thấy rằng những doanh nghiệp đáng kính nhất và có khả năng tạo ra giá trị dài hạn nhất chính là những người tuân theo trí tuệ của ổ sinh thái này trong bối cảnh kinh doanh hiện tại. Có một từ rất phổ biến gọi là cuộc chiến nội bộ nơi Junin Volut Ion. Cuộc chiến nội bộ là gì? Nó chính là sự chiến đấu của những con sư tử và chim sẻ đất tranh thức ăn trong thế giới kinh doanh. Nói cụ thể là khi một cơ hội thị trường xuất hiện, một lượng lớn công ty đổ xô vào, các sản phẩm và dịch vụ được cung cấp có mức độ đồng nhất cao. Cuối cùng chỉ có thể rơi vào cuộc chiến giá cả không hồi kết, chiến tranh marketing, chiến tranh kênh phân phối. Tất cả mọi người đều tiêu hao ở mức độ thấp trên cùng một khía cạnh, lợi nhuận ngày càng mỏng và không ai cảm thấy dễ chịu. Đây chính là hải đỏ trong cạnh tranh kinh doanh, một đại dương bị nhuộm đỏ bởi máu của các đối thủ. Vậy làm thế nào để thoát khỏi lời nguyền của cuộc chiến nội bộ? Câu trả lời là đi tìm kiếm và kiến tạo ổ sinh thái của riêng bạn trong chiến lược kinh doanh. Đây được gọi là chiến lược đại dương xanh, tìm kiếm một đại dương xanh không có cạnh tranh, nơi bạn có thể tự do đi lại. Ví dụ như một trường hợp gần gũi với chúng ta, máy bay không người lái DJI. Trước khi DJI xuất hiện, thị trường máy bay không người lái bị phân cực rõ rệt. Một là đồ chơi trẻ em chỉ vài trăm tệ, một cơn gió là bay mất. Hai là thiết bị công nghiệp cực kiền mà chỉ quân đội hoặc công ty điện ảnh chuyên nghiệp mới có thể sử dụng. Khu vực ở giữa là một khoảng trống. DJI đã nhạy bén phát hiện ra ngách sinh thái khổng lồ chưa được đáp ứng này, nhiếp ảnh trên không cho người tiêu dùng. Thông qua đổi mới công nghệ, họ đã biến thiết bị nhiếp ảnh không chuyên nghiệp từng rất đắt đỏ trở nên nhỏ gọn, thông minh và giá cả phải chăng, giúp người bình thường cũng có thể tận hưởng niềm vui từ góc nhìn thương mại. Họ không cạnh tranh về giá với các nhà sản xuất đồ chơi, cũng không cạnh tranh về công nghệ với các công ty công nghiệp quân sự. Họ đã định nghĩa một danh mục sản phẩm hoàn toàn mới và trở thành vị vua không thể tranh cãi trong danh mục này. Vì vậy, một doanh nhân thực sự xuất sắc, cốt lõi suy nghĩ của họ thường không phải là làm thế nào để đánh bại đối thủ cạnh tranh trước mắt, mà là làm thế nào để khiến cho sự cạnh tranh trở nên không quan trọng. Vậy, với tư cách là một nhà tự nhiên học đầu tư, bạn phải làm thế nào để khám phá ra những công ty xuất sắc đã chiếm lĩnh ngách sinh thái độc đáo? Dưới đây là một vài đặc điểm hình thái mà bạn có thể quan sát. Thứ nhất, tìm kiếm cá lớn trong ao nhỏ. Ngành công nghiệp mà một số công ty hoạt động nghe có vẻ rất nhàm chán, không hấp dẫn. Ví dụ, nhà sản xuất van công nghiệp cao cấp nào đó, hoặc nhà cung cấp dịch vụ phần mềm trong một lĩnh vực y tế cụ thể. Nhưng chính vì sự nhàm chán, nên nó không thu hút hàng ngàn đối thủ đổ xô vào. Nó nằm ngay trong cái ao nhỏ không mấy ai để ý này, lặng lẽ đạt được vị trí số 1 về thị phần, sở hữu quyền định giá mạnh mẽ và tỷ suất lợi nhuận cực cao. Đúng như câu nói, thà làm đầu gà còn hơn làm đuôi phượng. Thứ hai, tìm kiếm người khám phá danh mục. Khi bạn cố gắng mô tả công ty này đang làm gì, nếu rất khó để dùng một từ ngữ có sẵn để định nghĩa nó, thậm chí cần dùng tên thương hiệu của nó để chỉ cả một danh mục, thì rất có thể nó đã tự tạo ra ngách sinh thái của mình. Giống như khi chúng ta nói về tìm kiếm thì nghĩ đến Google, nói về xe điện thì nghĩ đến Tesla. Thứ ba, tìm kiếm các thương hiệu có lượng fan cuồng nhiệt. Các công ty chiếm lĩnh ngách sinh thái độc đáo thường giải quyết được một vấn đề lớn của một nhóm nhỏ người dùng, do đó sẽ gặt hái được lòng trung thành cực cao của khách hàng. Khách hàng của họ không giống như đang tiêu dùng, mà giống như đang theo đuổi một niềm tin. Họ sẽ tự nguyện quảng bá thương hiệu, không nhạy cảm với giá cả và khinh miệt các sản phẩm của đối thủ cạnh tranh. Khi đã hiểu được sự thông thái của ngách sinh thái, bạn sẽ hiểu rằng đầu tư không chỉ là tìm kiếm những con sư tử và hổ mạnh nhất, hung dữ nhất, mà còn là khám phá những con koala hay gấu trúc lớn sống cực kỳ sung túc trong một góc độc đáo, hầu như không có thiên địch. Mặc dù chúng trông không hề hung hãn, nhưng mô hình sinh tồn của chúng có thể ổn định và lâu dài hơn rất nhiều. Tuy nhiên, dù là vị vua chiến đấu trực diện hay bá chủ ẩn mình trong một góc, tất cả đều sẽ đối mặt với một số phận chung cuối cùng, đó là nguy cơ tuyệt chủng. Đây chính là lời cảnh báo nặng nề từ đống hóa thạch thương mại mà chúng ta sẽ thảo luận tiếp theo. Ở phần trước, chúng ta đã tìm ra những công ty ngôi sao sở hữu hào lũy mạnh mẽ và ngách sinh thái độc đáo. Chúng giống như những loài đã tiến hóa thành công nhất trong khu rừng. Nhưng có một câu hỏi rất thấm thía ở đây. Liệu việc sở hữu những điều này có đồng nghĩa với việc bạn đã có được kim bài miễn tử không? Cuốn sách này tiếp theo sẽ thảo luận về kết cục cuối cùng tàn khốc nhất, nhưng cũng công bằng nhất trong khu rừng này, tuyệt chủng. Đầu tiên, bạn cần chấp nhận một sự thật có thể khiến bạn cảm thấy bất an, nhưng vô cùng quan trọng. Lịch sử sự sống trên trái đất giống như một cuốn album gia đình dày. Vạn vật mà chúng ta thấy ngày nay chỉ là một bức ảnh màu nhỏ bé,
chụp chung ở trang cuối cùng của cuốn album này. Trong khi tất cả các trang trước của cuốn album đều được dán chật kín những loài đã biến mất, những tổ tiên mà chúng ta thậm chí không thể gọi tên. Theo thống kê của các nhà khoa học, trong số các loài từng xuất hiện trên trái đất, có hơn 99% đều đã bị xé toạc hoàn toàn khỏi cuốn album này. Sự thật này nói với chúng ta điều gì? Nó cho chúng ta biết, nhìn từ một thước đo thời gian đủ dài, thất bại và biến mất mới là trạng thái bình thường norm. Còn sự sống sót và tiếp tục đến ngày nay chỉ là một ngoại lệ cực kỳ hiếm gặp. Bây giờ, hãy dịch chuyển góc nhìn này sang thế giới kinh doanh. Bạn sẽ thấy quy tắc này cũng hoàn toàn đúng. Những công ty lớn mà chúng ta quen thuộc ngày nay chính là phòng trưng bày rực rỡ của những kẻ sống sót trong thế giới thương mại. Còn bên ngoài phòng trưng bày, trong màn đêm rộng lớn đó, là vô số những hóa thạch thương mại của các công ty đã phá sản, đóng cửa và bị lãng quên. Ví dụ như Kodak, Nokia. Vì vậy, điều đầu tiên một nhà tự nhiên học đầu tư thành phải xây dựng là sự kính sợ đối với rủi ro. Bạn phải hiểu rằng thất bại không phải là một sự kiện xác suất nhỏ, mà là kết quả mặc định của hệ thống này. Vậy, điều gì đã dẫn đến sự tuyệt chủng hàng loạt trong kinh doanh? Một câu trả lời mà cuốn sách đưa ra, giống như một bộ phim thảm họa Hollywood. Tiểu hành tinh va chạm trái đất. Trong hơn 100 triệu năm, khủng long là loài thích nghi hoàn hảo nhất trên trái đất. Kích thước khổng lồ và sức mạnh tuyệt đối của chúng chính là hào bảo vệ rộng lớn nhất của họ. Tuy nhiên, khi thiên thạch đó va vào trái đất, mọi thứ đều thay đổi. Bụi từ vụ va chạm che kín bầu trời, khí hậu thay đổi đột ngột, chuỗi thức ăn sụp đổ ngay lập tức. Ngay khoảnh khắc này, tất cả những lợi thế mà khủng long từng dựa vào để tồn tại thân hình to lớn, lượng thức ăn khổng lồ ngay lập tức trở thành bất lợi chí mạng nhất. Chúng không thể trốn và cũng không tìm đủ thức ăn. Cuối cùng chúng đi đến diệt vong. Trong khi những loài động vật có vú nhỏ bé, không hề nổi bật lại sống sót và cuối cùng tiếp quản trái đất. Tác giả cho rằng thay đổi công nghệ mang tính đột phá chính là thiên thạch trong thế giới kinh doanh. Sự xuất hiện của Internet là một thiên thạch số đâm vào thế giới kinh doanh truyền thống. Nó thay đổi hoàn toàn luật chơi. Trong biến động lớn này, vô số khủng long kinh doanh từng tồn tại đã sụp đổ. Ví dụ, gã khổng lồ cho thuê băng đĩa Blockbuster từng có mặt khắp các con phố. Mạng lưới cửa hàng ngoại tuyến khổng lồ của họ chỉ sau một đêm đã biến từ tài sản cốt lõi thành gánh nặng chi phí khổng lồ. Trong khi đó, những động vật có vú nhỏ và linh hoạt như Netflix đã nắm bắt cơ hội và cuối cùng tiến hóa thành những vị vua mới. Và ngày nay, trí tuệ nhân tạo AI chính là thiên thạch mới đã xuất hiện trên đường chân trời và đang bay nhanh về phía chúng ta. Khi hiểu được sự diệt vong là điều bình thường và thấy được sức mạnh to lớn của thay đổi công nghệ, chúng ta mới có thể nhìn ra một cái bẫy nhận thức dễ mắc phải nhất trong đầu tư. Đó chính là thiên kiến người sống sót. Khái niệm này bắt nguồn từ một câu chuyện nổi tiếng trong chiến tranh thế giới thứ hai. Khi đó, để tăng tỷ lệ sống sót của máy bay ném bom, quân đồng minh quyết định tăng cường giáp cho thân máy bay. Họ nghiên cứu kỹ lưỡng những chiếc máy bay đã bay về thành công, phát hiện phần cánh và đuôi có nhiều vết đạn nhất. Vì vậy, các chỉ huy đương nhiên cho rằng nên gia cố giáp tại những bộ phận có mật độ vết đạn dày đặc nhất này. Nhưng một nhà thống kê tên là Ward lại đưa ra một quan điểm thiên tài hoàn toàn ngược lại. Ông ấy nói, các vị đã hiểu sai rồi. Chính vì những chiếc máy bay này trúng rất nhiều đạn ở cánh và đuôi, mà vẫn bay về được, nên mới chứng tỏ rằng trúng đạn ở những bộ phận này không gây tử vong. Những bộ phận mà chúng ta thực sự nên gia cố là những nơi không có vết đạn trên máy bay trở về, ví dụ như buồng lái và động cơ. Bởi vì những chiếc máy bay bị bắn trúng những vị trí đó đã không thể bay về, chúng đã bị rơi rồi. Đây chính là thiên kiến người sống sót. Ánh mắt của chúng ta luôn vô thức tập trung vào những người sống sót đã quay về thành công, còn những trường hợp thất bại đã rơi từ lâu, vì đã biến mất, nên chúng ta hoàn toàn bỏ qua. Điều này khiến chúng ta đánh giá cao một cách có hệ thống xác suất thành công và rút ra những kinh nghiệm hoàn toàn sai lầm từ các trường hợp thành công. Bây giờ, hãy nhìn lại thế giới đầu tư của chúng ta. Chúng ta ngày nào cũng nghiên cứu xem ai đã thành công. Warren Buffett kiếm tiền như thế nào? Elon Musk thay đổi thế giới ra sao? Điều này giống như việc chúng ta chỉ chăm nghiên cứu những chiếc máy bay bay về, nhưng chúng ta hiếm khi dành thời gian nghiên cứu những chiếc máy bay đã rơi, những công ty phá sản, những nhà đầu tư thất bại thì sao? Kết quả, đó là thế giới trong mắt chúng ta là một thế giới có tỷ lệ thành công được tô vẽ, trông cao một cách vô lý. Chúng ta chỉ thấy vết đạn trên cánh, nhưng lại bỏ qua điểm yếu chí mạng, vô hình ở động cơ. Cuốn sách này muốn thông qua những điều đó để nói với chúng ta rằng, một nhà đầu tư trưởng thành phải có tư duy hóa thạch, một nhà tự nhiên học thực thụ. Họ không chỉ đến sở thú đầy sức sống để chiêm ngưỡng những động vật đang sống, mà họ còn dành rất nhiều thời gian đến bảo tàng hóa thạch yên tĩnh, nghiên cứu những loài đã tuyệt chủng. Trong đầu tư, điều này có nghĩa là khi bạn nghiên cứu một công ty thành công, hãy buộc bản thân tìm ra ít nhất một công ty trong cùng ngành đã thất bại thảm hại vì một lý do nào đó, để phân tích nguyên nhân thất bại của nó. Trước khi quyết định đầu tư vào một công ty, ngoài việc phân tích khả năng thành công của nó, bạn càng phải dành hơn một nửa thời gian để phân tích rủi ro diệt vong thực tế của nó. Khi hiểu được sự diệt vong là điều bình thường và nhận ra cái bẫy của thiên kiến người sống sót,
Chúng ta đã hoàn thành bước quan trọng để chuyển từ một người lạc quan ngây thơ thành một người theo chủ nghĩa hiện thực thận trọng. Được rồi, đến đây, chúng ta đã khám phá một vài quy tắc cốt lõi của khu rừng kinh doanh, từ chọn lọc tự nhiên đến hào bảo vệ, rồi đến vị trí sinh thái và đại tuyệt chủng. Chúng ta dường như đã có được tấm bản đồ sinh tồn trong khu rừng này. Vậy, cầm tấm bản đồ này, chúng ta nên đi như thế nào cụ thể? Là một nhà tự nhiên học bình thường, chúng ta nên hình thành những thói quen hành động nào để thực sự tiến bước một cách ung dung? Đây chính là vấn đề cuối cùng chúng ta cần giải quyết trong phần cuối cùng này, xây dựng triết lý đầu tư theo thuyết tiến hóa của bạn. Được rồi, đến đây, một tấm bản đồ sinh tồn trong khu rừng kinh doanh đã từ từ mở ra. Chúng ta đã hiểu các quy tắc và cũng đã thấy những cái bẫy. Vậy thì bước quan trọng nhất đã đến, là với tư cách một nhà quan sát bình thường, chúng ta nên xây dựng những thói quen hành động nào để thực sự tiến bước một cách tự tin. Phần cuối của cuốn sách không đưa ra một công thức phức tạp, mà thăng hoa thành một triết lý đầu tư đơn giản và thuần khiết hơn. Điều đó không đòi hỏi bạn phải thông minh đến mức nào, mà là bạn có tính kỷ luật ra sao. Ở đây có thể tóm tắt thành 3 nguyên tắc cốt lõi. Nguyên tắc đầu tiên là hãy vặn chậm đồng hồ của bạn lại. Tác giả liên tục nhấn mạnh trong sách rằng tinh túy của thuyết tiến hóa là tích lũy những lợi thế nhỏ bé trong khoảng thời gian dài. Một nhà giao dịch ngắn hạn, đơn vị thời gian của họ là phút và giờ. Còn một nhà tự nhiên học đầu tư, đơn vị thời gian của họ ít nhất phải là năm, thậm chí là thập kỷ. Họ sẽ không hoảng loạn chỉ vì báo cáo tài chính quý không đạt kỳ vọng. Đó chỉ là một cơn mưa trong khu rừng. Họ cũng sẽ không mù quáng mua đuổi chỉ vì một tin tức tốt. Đó chỉ là một tia nắng xuyên qua khu rừng. Điều họ thực sự quan tâm là vòng đời rõ ràng mà một công ty để lại qua năm tháng. Chiến lược của nó có kiên định không? Vị thế thị trường của nó đang mở rộng hay thu hẹp? Phản ứng của nó trước khủng hoảng là xoay sở dễ dàng hay lúng túng luống cuống khi bạn kéo dài phạm vi quan sát. Những nhiễu loạn ngắn hạn gây mất tập trung thị trường sẽ tự động bị loại bỏ, và xu hướng dài hạn thực sự quyết định vận mệnh doanh nghiệp sẽ nổi lên. Nguyên tắc thứ hai là bảo vệ tốt mảnh đất riêng của bạn. Tư duy của nhà tự nhiên học, về bản chất, là sự thể hiện của vòng tròn năng lực. Một nhà sinh vật học xuất sắc, họ sẽ không tuyên bố mình hiểu biết tất cả các loài động vật trên trái đất, mà có thể dành cả đời để nghiên cứu một loại ếch nào đó ở rừng mưa Amazon, cho đến khi trở thành chuyên gia tuyệt đối trong lĩnh vực này. Đầu tư cũng nên như vậy. Khu rừng thị trường này quá lớn, bạn không thể hiểu hết mọi loài. Bạn phải tìm ra một hệ sinh thái nhỏ mà bạn có thể hiểu và quan tâm. Có thể là hàng tiêu dùng, có thể là công nghệ cao, có thể là sản xuất, và sau đó đào sâu trong vòng tròn đó. Nghiên cứu kỹ các công ty chủ chốt trong vòng tròn, làm rõ thói quen sinh tồn, quan hệ cạnh tranh và thiên địch của từng công ty. Sự tập trung này giúp bạn giữ được sự ổn định bên trong khi đối mặt với cơn bão thông tin thị trường. Bởi vì bạn biết điều gì đáng chú ý và điều gì có thể bỏ qua. Thành công trong đầu tư không phụ thuộc vào việc bạn biết bao nhiêu cổ phiếu, mà phụ thuộc vào mức độ hiểu biết sâu sắc của bạn về những công ty bạn đang nắm giữ. Nguyên tắc thứ ba cũng là điều chống lại bản tính con người nhất, nhưng có lẽ hiệu quả nhất. Đó là học cách vô vi nhi trị, không làm gì mà vẫn quản lý được, không dễ dàng mua vào và càng không dễ dàng bán ra. Khi bạn là một người làm vườn, sau khi quan sát lâu dài, cuối cùng bạn đã tìm thấy một hạt giống có gen tốt và phù hợp với mảnh đất này trong vòng tròn năng lực của bạn. Bạn nên làm gì? Câu trả lời là cố gắng không làm gì cả. Kẻ thù lớn nhất trong thế giới đầu tư thường không phải là chọn sai công ty, mà là sự xáo trộn vô tận, gây rối. Giống như một người nông dân, nếu vì lo lắng mà ngày nào cũng đào hạt giống lên để xem nó lớn đến đâu, thì hạt giống đó chắc chắn sẽ bị anh ta làm hỏng. Trong đầu tư, mua bán thường xuyên chính là hành vi đào hố xem hạt giống này. Giống như phép màu của lãi kép được trình bày nhiều lần trong sách, một doanh nghiệp xuất sắc như vậy, sự tăng trưởng giá trị nội tại của nó chính là động lực mạnh mẽ nhất. Điều bạn cần làm chỉ là cung cấp cho nó dưỡng chất quý giá nhất là thời gian, để sức mạnh của lãi kép, lực lượng mạnh nhất trong tự nhiên, âm thầm và liên tục phát huy tác dụng. Cuối cùng, góc nhìn tiến hóa này còn giúp chúng ta hiểu cách xây dựng một danh mục đầu tư khỏe mạnh hơn. Một danh mục đầu tư tốt không nên giống như một sở thú. Mặc dù nhốt sư tử, hổ và các loài động vật ngôi sao khác nhau, nhưng chúng không hề liên quan gì đến nhau. Một danh mục đầu tư khỏe mạnh nên giống như một hệ sinh thái nhỏ hoạt động tốt. Bạn cần có một vài loài sinh vật cấp cao ổn định và khổng lồ như cây Sequoia, tức là những công ty blue chip đã phát triển chín muồi và cung cấp dòng tiền ổn định. Chúng là tảng đá dằn chủ lực của danh mục đầu tư của bạn. Bạn cũng cần có một vài loài đang tăng trưởng nhanh, linh hoạt và nhanh nhẹn như loài khỉ. Đó là những công ty vừa và nhỏ đang trong giai đoạn tăng trưởng nhanh, có thể mang lại không gian tưởng tượng lớn. Mục tiêu của sự kết hợp này không phải là theo đuổi tất cả các loài cùng tăng trưởng nhanh chóng, mà là xây dựng một hệ thống chống dễ tổn thương anti-fragile. Khi khí hậu thuận lợi cho loài khỉ, chúng có thể nhảy nhót linh hoạt. Khi khí hậu trở nên khắc nghiệt, cây Sequoia vẫn có thể đứng vững không đổ. Sự đa dạng của các loài
đảm bảo khả năng phục hồi và sức sống của toàn bộ hệ sinh thái khi đối mặt với sự bất định. Đến đây, cuộc thám hiểm tư tưởng xuyên suốt sinh học và đầu tư này đã gần kết thúc. Điều mà cuốn sách này muốn nói với chúng ta cuối cùng là đầu tư không chỉ là một kỹ năng kiếm tiền, mà nó còn là một cách để tham gia vào sự tiến hóa của thế giới. Khi bạn nhìn thế giới kinh doanh bằng con mắt tiến hóa, điều bạn chọn không còn là những đoạn mã lạnh lẽo, mà là những loài sinh vật kinh doanh sống động đang nỗ lực thích nghi với tương lai. Thông qua đầu tư, bạn đã bỏ một phiếu tín nhiệm cho những loài kiên cường hơn, sáng tạo hơn và có thể tạo ra nhiều giá trị hơn cho xã hội. Kiên cường hơn, sáng tạo hơn và có thể tạo ra nhiều giá trị hơn cho xã hội. Nhìn từ góc độ này, khoản đầu tư tốt nhất là tìm ra những lực lượng đang thúc đẩy thế giới tiến lên, và sau đó trở thành một phần của nó. Đây có lẽ là sự thông thái tối thượng mà Darwin có thể truyền đạt cho chúng ta, vượt qua không gian và thời gian hàng thế kỷ, về đầu tư, và cả về cách chúng ta tự tồn tại. Cảm ơn các bạn đã xem. Cuốn sách tiếp theo. Hẹn gặp lại.